Xin chào các bạn. Trong thời gian vừa qua, chúng tôi cũng đã nhận được rất nhiều bình luận từ phía các bạn về việc làm một con diều theo dạng lắp ghép. Đây cũng là một kiểu diều khá hay vì ta có thể tháo ra lắp vào dễ dàng và xếp chúng được gọn gàng, rất thuận tiện cho việc di chuyển đi xa. Để làm được diều này, tôi sẽ lấy một đoạn tre với phần gốc dày đặc và ở phía trên ngọn sẽ trông như thế. Ta sẽ đo từ dưới gốc tre lên trên ngọn 1m50 rồi dùng cưa cắt ngang qua tại dấu vừa có để loại bỏ phần dư đi. Bạn thấy trên thân cây thường có những mắt tre được mọc đối xứng với nhau ở hai bên thân và chúng thường được trải đều từ gốc lên đến trên ngọn. Để có thể tách tre ra làm nan cánh, tôi sẽ đặt dao ở chính giữa gốc và cẩn thận chẻ lên sao cho đường chẻ này được đi qua tâm của những mắt tre có ở hai bên và ra được hai phần bằng nhau. Ta sẽ tiếp tục lấy từng phần tre vừa có được chẻ ra làm hai một lần nữa và có được 4 thanh như thế. Tuy nhiên những thanh này sẽ còn vướng lại những mắt tre ở một bên. Phần này sẽ làm nan diều bị cứng và giòn nên tôi cũng cần tách bỏ phần mắt này ra khỏi thanh tre và ra được 4 thanh cánh ở cùng một đoạn tre. Để có thanh cán, tôi sẽ chọn một cây tre nhỏ rồi đo lấy chiều dài 1m90. Ta sẽ cắt ngang qua ở dấu này, bỏ phần dư đi và có được thanh cán diều với một đầu lớn hơn có đường kính 2,5cm, nhỏ về đầu còn lại khoảng 1,5cm. Để làm đuôi cho diều, tôi cũng sẽ lấy thêm hai đoạn tre nữa có chiều dài 76cm rồi đem tất cả số tre này ra ngoài nắng để phơi. Trong thời gian này, ngoài trời nắng rất gắt, khoảng hơn 10 ngày sau thì toàn bộ số tre cũng đã chuyển sang màu vàng nhạt, nhìn tất cả có vẻ đã khô. Tuy nhiên, những thanh tre này thường không được thẳng lắm. Tôi sẽ cần đốt một bếp lửa rồi chuẩn bị thêm một chiếc khăn và một thau nước. Sau đó, lấy một thanh, tôi đưa ngang lên tầm mắt, nhìn theo vị trí cong ở thanh này rồi đưa lên trên ngọn lửa. Ta sẽ xoay đều theo vòng. Việc làm này sẽ giúp nhiệt được chảy đều quanh thân. Khi nóng, tre sẽ trở nên mềm hơn. Tôi sẽ cẩn thận nắn và giữ ở đoạn này một lúc để thanh được thẳng theo ý muốn. Xong ta đắp khăn nước tại vị trí vừa nắn. Điều này sẽ làm cho nhiệt độ cao giảm nhanh chóng và giữ được hình dạng cố định tại điểm nắn. Tương tự như vậy, ta sẽ nắn thẳng hết tất cả những đoạn cong còn lại ở thanh này và toàn bộ số tre đang có. Sau đó, tôi sẽ đi tìm một thanh ống sắt có dạng hình vuông và bên trong sẽ có lỗ rỗng thông suốt qua nhau với bề dày khoảng 1,7cm. Ta sẽ đo lấy 10cm và dùng cưa răng nhỏ cắt ngang qua tại vị trí đã đánh dấu để ra được một đoạn nối cánh. Tôi cũng sẽ cắt thêm một đoạn nữa tương tự như vậy và có được hai đoạn bằng nhau. Sau ta làm dấu ở giữa tâm của hai đoạn này và để tạm nó ở đây. Với đoạn nối đuôi, ta cũng sẽ lấy một thanh sắt khác có dạng hình vuông với phần rỗng bên trong khoảng 1cm rồi cắt lấy một đoạn dài 8cm. Tôi cũng sẽ làm dấu ở giữa tâm đoạn này. Vậy là xong, ta đã có đủ tất cả đoạn nối cho diều. Tiếp theo, lấy thanh cán, tôi áp từ đầu lớn hơn của thanh xuống khoảng 16cm. Rồi từ dấu vừa có, tôi cẩn thận tạo thành một rãnh có dạng như hình chữ U. Rồi nhỏ keo vào, ta sẽ đặt giữa tâm đoạn nối vào rãnh này để giữ tạm nó như thế. Kế đến, tôi lấy một đoạn tre ngắn rồi chẻ ra thành hai mảnh. Ta sẽ nhỏ keo vào mảnh này rồi dán vào bên dưới đoạn sắt và một mảnh nữa ở bên trên. Sau đó dùng dây tôi sẽ cẩn thận buộc chặt lại như cách mà bạn đang thấy ở đây. Xong rồi từ dấu vừa buộc, tôi sẽ đo xuống dưới 84cm và tạo thành một rãnh giống như trước đó rồi buộc lại tương tự như ở trên. Nhưng ta cũng cần để đoạn nối sau này được thẳng song song với nối trước. Việc này sẽ giúp cánh diều được cân đối. Đồng thời từ đoạn nối vừa buộc, tôi sẽ đo xuống tiếp 28cm. Ta cũng cần tạo rãnh ở dấu này rồi buộc tương tự giống như nối đã có ở trên. Nếu các đoạn nối đã thẳng với nhau, ta sẽ nhỏ keo lại ở tất cả các mối đã buộc. Việc này sẽ làm các mối buộc được chắc chắn hơn. Tiếp theo, tôi lấy thanh dài 1m50 rồi vót thành dạng hình vuông sao cho đoạn gốc của thanh này vừa đủ lọt vào đoạn nối trên cánh và rút ngược trở ra. Ta đo từ gốc thanh này về bên phía ngọn 10cm và vót từ dấu vừa có hướng ra bên ngoài cho đến khi thanh này được tròn thật đều từ điểm vót nhỏ dần ra ngoài ngọn khoảng gần 4mm. Với ba thanh cánh còn lại, tôi cũng sẽ vót kích cỡ tương đương với thanh vừa có. Nhưng tay của tôi không khéo nên các gốc này đã bị khuyết một chút. Tôi đã khắc phục chúng bằng cách dán thêm mảnh tre và ra được những gốc tre thật vuông như thế. Để tránh việc tre ẩm mốc trong thời gian dài, ta sẽ phủ lên toàn bộ những thanh này một lớp sơn chống ẩm và chờ khoảng 1 giờ sau. Khi tất cả đã khô ráo, tôi sẽ để phần gốc của một thanh được bằng với giữa tâm của đoạn nối và làm dấu tại vị trí ở bên ngoài. Sau đó, nhỏ một ít keo gần dấu, dùng dây bản dẹp. Ta để một đầu dây vào dấu này rồi cẩn thận cuốn dây khoảng 3 vòng, cố định lại bằng keo và cắt đoạn dư đi. Việc làm này giúp thanh có điểm chặn và không lọt quá sâu vào bên trong ngoài ý muốn.
Với 3 thanh cánh còn lại, tôi cũng đã quấn dây giống tương tự như vậy, rồi dùng một đoạn dây ống trong suốt có bề rộng đủ để lọt đầu cánh vào bên trong. Tôi cắt lấy một đoạn dài 8 cm, ta sẽ làm dấu ở giữa tông ống này, xong rồi bôi keo ở đầu thanh cánh. Tôi đẩy đầu thanh vào gần đến vị trí giữa tông ống. Ta cũng sẽ làm như thế với thanh thứ hai. Ở đây, tôi đã để chiếu có lớp vỏ tre ở trên cùng một mặt phẳng, với ống mềm được nối ngoài đầu cánh như thế. Bạn thấy, ta có thể bẻ qua lại một cách dễ dàng. Tôi sẽ lấy 2 thanh cánh còn lại và làm tương tự giống như vậy, rồi đem chúng đi lắp vào 2 đoạn nối cánh. Tuy nhiên, 2 bên cánh trông có vẻ chưa được ưng ý lắm. Tôi sẽ đo từ thanh cán qua 2 bên thanh cánh 40 cm và từ dấu vừa có ra tiếp 32 cm, rồi đo từ đầu ngoài cánh vào trong 45 cm. Ta sẽ buộc dây giằng qua ở các dấu vừa có để điều chỉnh phong cánh được trông vừa mắt. Kế đến, tôi sẽ làm dấu trên thanh cán ở giữa bụng diều dùng móc phơi áo. Tôi cắt lấy một đoạn khoảng 4 cm. Ta đặt đoạn này theo chiều ngang vào dấu vừa có và buộc cố định tại đó. Rồi lấy sợi dây có đường kính 1,5 mm. Tôi buộc một đầu dây vào phía ngoài đầu cánh và luồn qua bên dưới những dây đang có ở cánh. Ta đưa dây này về giữa bụng diều, kéo mạnh tay để phía đầu ngoài cánh được cong lên theo ý muốn, rồi xếp dây vào nhau và giữ lại tại điểm này, nhấc dây ra ngoài. Tôi buộc thắt nút ở đó. Việc này giúp ta sẽ dễ dàng lắp vào và tháo ra. Ở đầu cánh phía bên, tôi cũng sẽ làm tương tự như vậy. Với phần đuôi, tôi sẽ lấy thanh dài 76 cm, rồi vót thành dạng hình vuông sao cho phần gốc của thanh này vừa đủ lọt vào đoạn nối. Rút thanh ra lại, ta đo từ gốc ra 7 cm và vót từ dấu vừa có ra bên ngoài ngọn theo dạng tròn đều, nhỏ dần về phía cuối khoảng 2 mm. Tôi cũng sẽ lấy một thanh nữa vót kích cỡ tương đương với thanh vừa có và đem tất cả 2 thanh này đi sơn. Khi chúng đã khô ráo, ta sẽ lấy một thanh xếp góc bằng đến giữa tâm đoạn nối và làm dấu ở vị trí bên ngoài, rồi nhỏ keo ở gần dấu. Ta đặt một đầu dây vào, quấn khoảng 3 vòng để tạo thành một điểm chặn và làm tương tự như thế với thanh thứ hai. Tiếp theo, dùng một sợi dây có chiều dài hơn 2 thanh đuôi một đoạn. Tôi sẽ xếp đôi dây lại và tại vị trí giao nhau của dây, ta buộc thắt nút như vậy, rồi đặt vòng dây này vào giữa tâm nối đuôi. Tôi sẽ đưa dây ở hai bên ra tới bằng đầu ngoài của thanh đuôi và buộc cố định tại đó, đồng thời đo từ đoạn nối đuôi xuống bên dưới 55 cm. Tôi sẽ dùng một sợi kẽm như bạn đang thấy, đặt chiều cong vào dấu vừa có, rồi buộc cố định lại và kéo vị trí đã thắt lúc trước ở dây móc vào đoạn kẽm này. Vậy là xong, ta đã hoàn thành được một khung diều lắp ghép với dáng đuôi cá. Để dán vải cho diều này, tôi sẽ dùng một miếng vải có bề rộng đủ để phủ qua toàn bộ cánh diều. Ta sẽ cắt vải dư xung quanh đi để chúng được gọn lại và dư ra theo bên ngoài khung cánh một khoảng như bạn đang thấy ở đây. Rồi từ giữa tâm miếng vải, ta vẽ dấu thành một đường thẳng và cắt ra thành 2 phần bằng nhau. Sau đó, dùng một dây kéo khóa có chiều dài bằng với bề rộng của miếng vải. Dùng keo 66, tôi rải đều vào một bên mép khóa rồi đặt vải vào mép này. Ta cẩn thận dùng ngón tay đè theo cho môi dán được thẳng đều và làm tương tự như thế với mép khóa ở bên. Tiếp theo, tôi đặt vải lên phía sau cánh diều và tại vị trí nối trên, ta sẽ cắt phần vải dư đi để lộ ra đoạn nối cánh và làm tương tự như thế với đoạn nối cánh bên dưới, rồi dùng kẹp đều xung quanh cánh diều để vải được căng đều. Xong rồi, tôi gỡ kẹp ở từng đoạn ngắn, cẩn thận thoa keo và dán vải vào khung cho đến khi xong toàn bộ cánh diều. Tại vị trí này của cánh, tôi sẽ dùi lỗ thông qua, luồn dây ra phía sau. Ta gỡ khóa ra và vòng lên phía trước. Như vậy, việc lắp sáo về sau sẽ được dễ dàng. Với phần đuôi, tôi cũng sẽ dùng một miếng vải trông như thế, rồi tại vị trí đôi đuôi ta cắt ra thành một đường ngắn bằng với chiếc khóa kéo dài khoảng 20 cm. Tôi cũng sẽ tạo thành một khoảng trống ở nối đuôi và dùng kẹp đều xung quanh để phần vải của đôi diều được căng đều, rồi cẩn thận dán lại cho đến khi xong và có được một con diều lắp ghép theo dáng đuôi cá nhìn rất đẹp mắt. Việc cần làm tiếp theo sẽ là nối dây cho diều. Tôi dùng một đoạn dây ngắn buộc một đầu dây vào vị trí như bạn đang thấy ở nối cánh trên và để dây dài gấp 2 lần qua vị trí đối xứng ở bên, rồi mới buộc đầu dây còn lại. Lấy một đoạn dây khác có chiều dài gấp 3 lần bụng diều, buộc thành vòng ở một đầu dây và xỏ dây này qua giữa sợi dây trên. Với đầu dây còn lại, ta buộc vào thanh cán phía bên dưới cánh diều, rồi dùng một đoạn dây nữa. Tôi cũng sẽ buộc thành vòng ở một đầu và xỏ vòng qua giữa dây vừa có. Với đầu còn lại của dây này, ta buộc vào một đoạn cây ngắn. Vậy là xong, chúng tôi đã có thể mang diều đem ra ngoài đồng. Ngoài đồng, tôi nối dây vào diều rồi cầm dây đi ra xa và cẩn thận để diều được đúng với hướng gió. Sau đó, bạn kia hất diều lên. Bạn thấy, mặc dù gió yếu nhưng diều lên vẫn khá dễ dàng. Với kích thước 3 mét thì lượng gió này dường như là không đủ. Tuy nhiên, chúng tôi vẫn có chút thời gian để tận hưởng cảm giác diều kéo dây một lúc. Gió đang dần yếu đi làm con diều lắc lư không còn muốn bay nữa.
Tôi sẽ kéo diều xuống rồi cẩn thận gỡ từng đoạn của diều ra và xếp lại cho gọn, rồi đem con diều này về để những ngày sau sẽ còn mang đi thả tiếp.